nướng ha. Và đây mình chia sẻ cho các bạn, đây là cái lò mini, cái lò BBQ mini ha, nhỏ xíu thôi, chỉ có chút xíu này thôi. Đấy. Và bây giờ mình sẽ buông ra nè. Đấy. Đây. Đây nó cái lò này mini một xíu này. Mình úp lại. Đấy. Rồi cái này là mình để trên này ha. Nên mình nướng này. Trước khi nướng thì mình bỏ cái này ra. Thì ở đây nó có cái túi luôn, nó cho mình cái túi này ha. Đấy. Cho vô đây xuống đây là nó có cái cần gạt này, đây là mình có thể mình nâng lên nè. Đó. Mình nâng lên nữa, nâng tầm khoảng theo cái than này á, thì mình nâng tầm khoảng một giữa nó thôi, tầm khoảng cái nấc thứ hai thôi. Mồi ra thì dùng mấy cái giấy kia, bây giờ mình sẽ quẹt cái này lên ra. Cái này là mua 100 yên. Mình có cái này rồi mình đốt nó nhau lắm. Cái than này nó cũng dễ cháy đó, cái than này không cần phải mồi, có cái lửa vô là nó cháy thôi. Khi nó cháy rồi thì để một lúc nữa cái than này nó cháy lên đó. Mình có một mình nên là dùng cái nhỏ này thôi ha, coi nó vừa cái thịt của mình thôi. Đó, ở đây là cái chỗ này cho mình cho than vô này ha. Cái này nó cũng giống như là gần giống như là than tổ ong. Giờ mình chỉ có nướng BBQ là buổi tối thì mình
đốt lửa ở ngoài này cho nó ấm này. Đây là cái nồi thùng sĩ này. Đấy. Trong này mình chỉ có chừng mình thì cắm dại thôi. Mùa đông ấy thì mấy mẹ con lạnh lắm nên là cho mấy mẹ con này nó lạnh. Còn đây là cái đồ thổi ha, cũng cái này thì cũng ở 100 yên. Đây cái chỗ này là mình thổi cái này đây. Hiểu không? Đây cái than này á ha, nó có cái rãnh này nè, nó đánh dấu là cái ở dưới này nó không có cháy nè, ở trên này nó cháy nè. Đó, giờ mình thổi ra. Đấy. Cháy ở trên, cháy ở trên cái chỗ này nó có rãnh nè, còn ở dưới này á là nó bằng như này á thì nó không có cháy. Bắt đầu trên này nó có cái giống như nó có cái lớp mồi nên nó cháy ở trên này. Để sờ đây nó ấm rồi nè. Còn cái này là giờ mình sẽ nướng 6 cục này ha, 6 cục than này ha. Bây giờ mình cứ mới cho thêm 2 cái cục này vô thôi để vừa đủ 6 cây, 6 cái để mình nướng barbecue trên này ha. Kia và bây giờ mình sẽ lấy cái đói rồi. Bây giờ mình sẽ nướng. Và đây á, cái than này nó nằm, có thể nằm xa với cái gà mình quá nè. Bây giờ mình sẽ nâng cái mức này lên đến cái mức cao cùng đến cùng, nâng cái này lên ha. Đấy. Và cái này nó sát với cái thịt này ha. Thơm ngon lắm ạ. Ôi sợ. Vừa ấy nó đã bốc khói lên nè. Để nứt trên cùng này. Nứt trên cùng. Cái này cái bếp này một xíu à. Bằng cái này bằng cái gang tay mình thôi à. Cái này dành cho mình đi cắm trại đi một mình đó. Và khi nó nóng quá đó, hạ nó xuống một cái nấc giữa này. Và bây giờ mình sẽ nướng mochi ha. Đây, mochi giống như bánh dần này nướng coi. Đấy, vậy là cái mochi ha. Mình cũng đang nướng thử cái mochi này. Kiếp mochi này nướng mô phét ghê, lật đều hay sao nó có phồng lên.
Cái mochi này sao mà nó không có phồng ra luôn à. Nóng hổi luôn. Ôi xô. Mochi nướng này nè. Nè, đấy. Trong này nó nóng dẻo rồi nè. Chỗ này nó nóng nè. Nó cái than này nó dùng được lâu nè. Mình nướng nãy giờ. Cái này đó giờ nó phòng chín rồi nè. Đấy. Này nó phòng chín. Cái này phòng chín nè. Ngon là hồi xô rồi. Phòng này.